quý vị đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Chương trình được dựa theo format của đài truyền hình Kansai TV Nhật Bản với sự tài trợ của nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc, ngăn ngừa rụng tóc. Có lẽ bây giờ Quyền Linh cũng như quý vị, tất cả mọi người đang chờ đợi xem cặp đôi ngày hôm nay họ sẽ trò chuyện thế nào. Họ có duyên, có phận với nhau không? Họ có đồng ý bấm nút hẹn hò hay không? Chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên. Công việc của em là trợ lý kiểm toán. Em biết nấu ăn. Khuyết điểm của em là nói nhiều. Em trải qua 2 mối tình. Em cũng nói nhiều lắm. Có ai nói em là thiếu men hay là bơ đơ gì không? Dạ có, cả công trường em luôn. Trời đất ơi, Chết rồi. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Mời em. Rồi, mình giới thiệu về bản thân đi em. Dạ, em chào chị Cát Tường, anh Quyền Linh và bạn nam kế bên và tất Chào cả em. các quý vị khán giả. Em tên là Đào Vũ Trân, năm nay em 24 tuổi. Công việc của em là trợ lý kiểm toán. Và em hiện tại thì em đang làm việc và sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Quê của em ở Sóc Trăng. Sóc Trăng là ở huyện nào em? Huyện Mỹ Tú. Anh Quyền Linh biết không? Biết, Mỹ Tú. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Dạ, xin chào anh Quyền Linh, em chào chị Cát Tường, em chào bạn nữ, em chào tất cả các khán giả có mặt trong trường quay hôm nay. Em là Bùi Duy Trường, em năm nay 30 tuổi, đã sinh sống và làm việc ở Sài Gòn. Nhà em ở quận mấy? Dạ, nhà em ở quận 7. Rồi em làm công việc gì? Dạ, em là kỹ sư xây dựng ạ. Em gái là ở quận mấy? Dạ, em ở Tân Bình. Quận 7 Tân Bình ha. Nửa tiếng là tới. Rồi, ưu điểm khuyết điểm của mình là gì? Dạ, ưu điểm của em hả? Vui vẻ, biết lo lắng cho người khác, chơi với bạn là em rất là nhiệt tình. Em biết nấu ăn, biết làm công việc nhà cửa. Khuyết điểm của em là nói nhiều. Em nói nhiều lắm, không biết bạn nam có chịu nổi em không? Đó là khuyết điểm. Dạ đúng rồi chị. Rồi, bạn trai. Dạ, ưu điểm của em đó là em không có nhậu nhẹt. Không gì? Không cờ bạc rượu chè không? Không. À, tụi nó có chứ. Không hút thuốc. Không hút thuốc. Quá tốt. Em cũng nói nhiều lắm. Hả? Có nhiều luôn hả? Dạ. Ai nói ai nghe đây? Dạ, nói Thôi qua nói anh lại. nói thì em nghe. Em nói thành nghe. Nhiều lúc không ai nghe mình mở máy thu âm ra nói cho nó nghe. Hát lại cũng được. Mình có nhậu nhẹt không, uống bia không em? Em không biết uống bia chị. Chắc anh phải luyện đi chứ em uống cũng nhiều lắm á. Hả? Là bạn trai không có uống được chai nào hết trơn hả em? Dạ, em nhắm môi được chị. Rồi không có gì đi giao lưu đâu, để Đâu. chở bạn gái đi theo để bạn ấy băng rước giùm. Đi theo uống sữa không à? Cũng được. Tình trường mình thì sao? Trải qua mấy mối tình Dạ rồi? em trải qua 2 mối tình. Mối tình gần nhất của em là quen được 4 năm. Em mới chia tay cách đây 2 năm. Lý do tại sao chia tay 4 năm là cũng một thời gian khá dài. Kiểu giống như một thói quen á chị. Là cứ đi chơi rồi như vậy thì em không có thấy được cái tình yêu trong đó. Rồi em nghĩ là em không muốn phí thanh xuân. Nên giờ em lên chương trình này em muốn tìm lại thanh xuân. À, coi như không có bạn trai là mất tuổi thanh xuân đó nha quý vị. Phải có tình yêu mới có thanh xuân nha chưa? Rồi, bạn trai. Dạ, em có một mối tình. Dạ, thời sinh viên. Dạ, tới giờ, từ đó tới giờ em chưa yêu ai. Cái mối tình đó là hai người quen lâu không? Dạ, cũng quen hết quãng đời sinh viên ạ. Nhưng lý do tại Bao sao nhiêu chia năm? tay? Dạ, em chơi này nọ, không có lo sự nghiệp. Hồi nãy em nói em đâu thấy hư gì đâu mà giờ em hư là sao? Dạ, em chơi khác á. Chơi gì dữ hơn hả? Rồi không nhậu nhẹt không thuốc lá, chơi khác mà ra. Dạ không, em chỉ tụ tập bạn bè rồi đi cà phê cà pháo suốt ngày thôi. Vậy đâu phải chơi. Nhưng mà quen mấy năm vậy em? Dạ, 3 năm anh. 3 năm. Từ lúc em chia tay bạn gái đó đến bây giờ là bao lâu rồi? Dạ, cũng gần 5 năm nè anh. 5 năm rồi. Không yêu ai hết. Dạ, tại vì môi trường em đi đồng nghiệp em còn đực không anh. Rồi gặp con trai hoài rồi nó quen rồi sao? Dạ, không sao anh. Em vẫn yêu được con gái mà anh. Giới tính rõ ràng không? Dạ, rõ anh. Chuẩn men không? Có anh. Có ha. Đi làm sao? Có ngủ chung với bạn trai không? Dạ, có chị. Có ôm không? Dạ, lâu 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 đúng không? thì đồng nghiệp nha anh. Có ai nói em là thiếu men hay là bơ đơ gì không? Dạ, có cả công trường em luôn. Trời đất ơi, Chết rồi. thiệt Nhưng không? mà- Trời. Chờ anh chị nhìn giùm em đi chị. Để chị nhìn, để chị nhìn coi. Ủa, sao che cái gì? Ủa đi công trường á hả? Dạ. Em kỹ sư xây dựng á hả? Dạ. Người ta đen thù lùi sao em trắng tinh vậy? Dạ. Son phấn. Em bịt 8 lớp khẩu trang hả? Em ngồi thẳng cái lưng lên coi. Men không? Dạ, có.
Trời ơi, dạ có, sao mà nó yếu ớt dữ vậy trời? Chị em bị rung gì? Chết rồi, uống sữa tươi đó béo chị. tay béo chân vậy? Rồi cái này chị không có dám chắc chắn nha. Cái này em phải tự tính chứ em, chị nhìn bên ngoài là chị Áo màu không dám gì chắc vậy? chắn. Dạ màu tím. Áo màu tím nha cưng nha. Màu tím. Trời ơi, nó nghe nè, em thích gái không? Dạ có chị. Em thích mẫu người phụ nữ như thế nào? Nói Sao? chung là biết chăm lo cho gia đình được rồi chị. Với lại ổn định về công việc. Rồi cái đó bên đây ổn định rồi. Về ngoại hình á, để coi em có chăm chú đến cái ngoại hình người phụ nữ không? Thích Dạ. phụ nữ làm sao? Dạ em quan trọng tính cách hơn vậy. Tính cách thôi. Em tròn lắm nha. Rồi, không Bạn gái hơi tròn chút xíu được không? Dạ được chị. Chừng nào đám cưới? Dạ luôn cũng được. Luôn cũng được. Dạ. Đám cưới giờ ở đâu? Dạ ở đây chị. Ở đây là ở đâu? Có nhà Dạ, chưa? Nhà em bên quận 7, ở chung với ba mẹ. Chung với ba mẹ. Dạ. Rồi làm dâu không? Ba mẹ khó không? Ba mẹ em xì tin lắm chị. Mẹ em còn nhảy được oppa cả năm sai. Ủa vậy hả? Wow, quá dữ, quá dữ. Dữ. Được. Đó, thì rất là đẹp trai, rất là trắng trẻo. Được chị, Hả? em thích đẹp trai chị. Nhưng mà thì còn cái phần sau thì em phải tự lo. Nói vậy thôi chứ đàn cái trai. phần mà men đó hả chị? Ừ, em Không phải- sao, em có máy test ở nhà. Ủa máy test là máy gì em? Nam, chuẩn men, test giùm em. Máy test chuẩn men. Dạ, Có test giùm hả? em. Có. Bữa nào anh thử anh coi. Thôi có con. anh xác định rồi. 2-3 đứa con gì Có rồi. con chưa chắc là men Cũng nha chưa em. chắc em. Vậy hả? Ta Chết thay, rồi. thay đổi theo thời Cũng gian chưa nha chắc em. đó. Nhưng mà bảo đảm em nãy giờ chọc chàng trai bên đây cho vui thôi. Chứ chuẩn men. Còn sau này thay đổi sao anh không biết. Rồi sẵn anh Linh qua, họ nói anh Linh nghe em muốn tìm mẫu người bạn trai như thế nào, em nói anh nghe luôn đi. Em muốn tìm một người cao. Mét mấy? Khoảng mét 68 đến mét 7. Em thích mập. Chi vậy? Đã mập Ý rồi là còn... tròn tròn đô con á. Tại vì em mập rồi, nếu mà đi với cái người ốm á, tự nhiên nhìn ra số 10. Nếu Thì đi hai người đứa ốm em ra đứng số kế 10. bên Chắc là số 0. 2 số 0 không có số 1. Thích gì Em nữa? thì không thích hút thuốc. Rồi yên tâm. Thích phải biết nhậu tí. Tại vì con trai mà. Kỳ lạ. Có nhiều phụ nữ không thích chồng nhậu mà giờ thích chồng Không nhậu. không, tại vì nhậu không phải là nhậu say bét rồi. Không lo cho vợ con, mà nhậu thì có chừng mực đi xã giao. Nhiều khi Mấy hai bạn bè. hai vợ Phải chồng nhắm buồn môi ngồi đó. uống với nhau một ly cũng dễ nói chuyện đúng rồi, nữa. dễ nói chuyện hơn. Có bia vô thì Bây giờ em muốn uống nhiều nó nhắm môi thôi. nhắm môi lon cũng được. Sao nhắm môi lo được? Nhắm môi là nhắm môi. Có cái môi vô thôi. Rồi em không thích điều gì ở người đàn ông? Em không thích gia trưởng. Trời này chắc không gia trưởng nổi đâu. Gì nữa? Em hơi ghen đó nha. Em thấy anh ấy chở cô gái đi em làm gì? Thì về nhà em hỏi là đi với ai. Nếu mà nó đi với con gái anh nó được rồi, vậy là anh em rồi. Được. Được, tôi thấy cặp này ổn. Có đi với gái là men, còn nếu mà đi nam không em hơi sợ. Rồi được rồi, bây giờ hỏi thêm ý kiến người thân đi. Hôm nay em gái đi với ai? Dạ em đi với xe 16 chỗ ngồi, nguyên gia đình em lên. Tại vì gia đình em nôn lắm chị. Gia đình Ở dưới muốn Sóc em- Trăng lên hả? Đúng rồi Nguyên chị. gia đình luôn? Đúng rồi chị, rất là có tâm. Đây ba mẹ em với cô em. Ba với, mẹ cô. bà nội em. Bà nội luôn. Dạ, Dạ. con chào nội. Chào cả nhà Mỹ Tú Sóc Trăng. Dạ, chào cô. Chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Dạ. Và bạn Nam và quý vị khán giả. Đây là mẹ của Bủ Trân. Thấy con rể tương lai mình sao? Thì thấy cũng được. Nói thì thấy cũng Cũng được là sao? Hiền lành hơn. Ở Sóc Trăng mình làm gì cô? nhà thì bán quán thôi. Bán quán hả? Dạ. Bán quán cà phê. Về phụ bán quán được không? Nói chuyện với cô đi. Cô thấy con sao? Con bán quán được không? Sao đó? Hỏi đi. Hỏi luôn nha. Hỏi luôn đi. Dạ cô em chưa gặp bên kia mà anh. Thì bây giờ mình gặp người lớn trước nè. Em chào nội, em chào cả nhà. Dạ cho con về Sóc Trăng bán quán được không ạ? Đây cô em. Cô đúng không? Dạ cô. Dạ, chào cô. Chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Thấy bạn trai này cũng hợp với Trân, thì nếu mà hai người mấy thì cho nhau cơ hội. Giờ hỏi ý kiến người cao tuổi nhất nào. Mà Nội. Nội đi. Nguyễn cháu chịu và nội chịu hả? Không có ý kiến tại vì mình già rồi. Không có già ý kiến đâu. trả. Bà nội, hồi xưa người ta có làm mai làm mối giống vậy không? Không. Chứ sao? Thì ta dắt lại nhà ta làm mai chứ đâu có lại vậy đi. Dắt lại nhà làm mai hả? Nó dắt lại nhà làm mai được Giờ chứ. dắt lên sân khấu làm mai vậy được không nội? Được. Nếu vậy là tốt đó, đông người vui hơn. Nội có coi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò không? Có chứ.
ở nhà cũng có coi. Hay không nội? Hay. Nội coi khoái không? Chú Linh với cô Cát Tường Dạ. hay quá, đẹp quá. Dạ. Em trai đi với ai? Dạ em đi với mẹ với một người bác của quê mới vô. Có mẹ nữa ha. À, mẹ nhảy Gangnam Style đúng không? Dạ, chào Mẹ xì cô. tin dâu lắm á. Xin chào MC Quyền Linh Cát Tường. Dạ. Chào quý vị và các bạn đang xem chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Tôi là mẹ của Duy Trường. Và hôm nay chúng tôi tới đây là cũng với một mong muốn lớn nhất là thông qua chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò để rước được nàng dâu ạ. Cô nhận xét nàng dâu tương lai như thế nào? Bạn gái đây thì cũng xinh xắn, nhanh nhẹn, hoạt bát. Theo như tôi thấy tiêu chuẩn như thế này vậy là đủ rồi. Vậy nên là Trường con cứ xin phép gia đình bên gái để được hẹn hò. Rồi nếu sau này mà có con mà tâm đầu ý hợp mà có duyên thì mình sẽ dẫn tới hôn nhân. Nhưng mà lúc nó đám cưới cô có nhảy Gangnam Style không? Dạ có, lúc mà đám cưới có cái nhảy. Bây giờ sẵn lâu lâu dưới Sóc Trăng ta lên nó nè. Đàn trai mở lời trước đi. Mình đại diện đàn gái đứng lên đây đi. Hai bà hôn gia tương lai có thể đứng lên. Nhân tiện đây cũng thông qua chương trình thì tôi cũng muốn xin phép để gia đình bên gái để cho hai cháu nó tìm hiểu. Nếu trong quá trình tìm hiểu mà các cháu nó tìm hiểu nhau và nó ưng thuận nhau thì mình sẽ nói chuyện và dẫn tới hôn nhân. Rồi. Xin nói một tí là nàng dâu ạ. Nàng dâu tương lai. Facebook của mẹ là Huê Huê sinh năm 1968. Con nhớ vào để xem và nghiên cứu kỹ xem là mẹ chồng tương lai của mình như thế nào. Hay quá. Dạ, bây giờ thì con thấy bác cũng vui tính. Đúng là xì tin dâu luôn. Xì tin dâu. Mẹ này rất vui tính. Nhưng mẹ thấy là như thế là ok rồi đấy. Dạ, được rồi, con thấy ok rồi đó. Rồi bây giờ thì cho hai trẻ gặp mặt nhau đi để coi hai đứa nó cảm nhận thế nào nha. Mở rào. Đứng đó, tao tặng quà lại kìa. Đứng đây. Em Trời ơi. có món quà tặng anh. Thì ở đây là một cặp nam nữ. Thì thôi bây giờ em cho anh giữ một nam. Trời thì đất. khi nào mà anh đồng ý nhấn nút thì anh tự tay cắm vào này thì mình là một đôi. Rồi ý nghĩa của cái món quà bạn trai tặng cho bạn gái là gì? Tự nhiên tặng con chó. Yêu nhau mới đầu tặng con chó là sao cưng? Nói cho bạn gái biết đi. Đứng hay ngồi anh? Hả? Đứng hay ngồi? Muốn đứng muốn ngồi muốn nằm tùy. Dạ em thấy nó dễ thương em mua. Hả? Anh thấy nó dễ thương anh mua. Dạ. Em tuổi con chó anh mua hộp rồi đó. Em thích món quà này lắm. Coi như là ý anh nói tối em ôm con chó ngủ nhớ tới anh đó. Nhìn nó nhớ tới anh, nhìn anh nhớ nó. Trước khi mà anh thấy mặt em á, thì em nói chuyện á, thì anh nghĩ em như thế nào? Và sau khi thấy mặt em thì anh thấy em như thế nào? Có khác nhau không? Gì gãi móc gì vậy trời? Nói đi. Thấy đâu gì khác đâu. Ý là anh nghĩ như thế nào về em á? Anh thấy em đúng nói nhiều. Mà em đâu thấy anh nói nhiều đâu, em thấy anh nói ít mà. Tùy lúc mà anh lầy lắm. Vậy là em với anh chắc hợp với anh. Tại em cũng lầy lắm. Em biết nói gì nữa. Trời ơi. Anh vậy thôi để em nói đi. Em thì thấy anh hả? Cũng được. Em thì cũng tròn tròn, em thích người tròn tròn. Test cái vụ nãy tôi nói kìa, có men không? Em ở nhà thì em có cái máy test. Thì ví dụ như sau khi anh bấm nút á thì về em cho máy anh test. Anh chịu không? Chắc được. Chắc được. Anh có tự tin dạ, mức độ men của anh khi mà vào máy test không? Chắc chắn rồi. Tiện thể anh mượn luôn. Dạ. Anh về anh test mấy bạn anh luôn á. Dạ hả? Nó chơi với anh nhiều lắm. Nói đi chứ để người ta nói hết không tìm hiểu gì hết trơn hả? Em quan điểm về tình yêu làm sao, rồi mình hẹn hò làm sao, mình một ngày em rảnh giờ nào qua đứa em đi chơi. Thế em quan điểm thế nào về tình yêu hả? Em thích người chân thành. Khi mà chân thành á thì về chung một nhà thì mới có thể xây dựng được cái một mái ấm gia đình. Anh cũng vậy. Anh lãng mạn không anh? Có. Lãng mạn như thế nào anh? Không biết nói sao nữa mà lãng mạn lắm. Thôi anh thể hiện đi.
Đợi sau chương trình này anh thể hiện cho em xem. Phải thể hiện người ta mới bấm nút thì mới có sao chương trình, chứ không thể hiện người ta có bấm đâu mà chương trình. Dạ này nói bấm nút rồi. Nói cho vui thôi, giờ phút cuối người ta vẫn thay đổi. Rồi mới hỏi coi bây giờ em rảnh lúc nào, anh có thể chở em đi chơi rủ đi đâu đó. Em thời gian rảnh của em là lúc nào ạ? Em thì rảnh thường thứ bảy chủ nhật. Anh lúc nào cũng rảnh á. Khi nào em rảnh thì anh sẽ sắp xếp được. Khi nào em rảnh là anh rảnh đúng không? Dạ đúng rồi. Ủa, Nếu vậy thì em cũng rảnh nhiều lắm á. em làm chủ thì sao, lúc nào cũng rảnh? Không, em sắp xếp được công việc của em. Hỏi em thích đi đâu, em thích làm gì? Em thích đi đâu? Em thích đi xem phim, shopping, em thích đi dạo. Với là anh có thích đi du lịch không? Anh rất là thích đi du lịch rồi, nhưng mà anh chưa đi đâu. Tại vì anh nghĩ là những cái địa điểm du lịch đó anh sẽ đi với người mà anh yêu thương. Còn rụt rè quá. Bây giờ thôi hát một bài hát tặng bạn gái đi nè, tỏ tình. Chứ giờ sao tao bấm nút được trời. Đứng dậy kìa, mẹ nhắc tuồng ở dưới kìa. Trời ơi, đứng dậy hát tặng bạn gái một bài. Đúng rồi. vậy em hát 1-2 câu thôi. Rồi cũng được nữa. Trời đất ơi. Nó thở ra không gì trời. Như chưa từng có những phút lìa xa, dấu gương mặt em trên vai anh khóc òa. Những con đường xưa em đi rồi cũng đưa anh về bên em. Con gái hát được không? Được, nhưng mà cũng hát dở lắm anh. Để nó người dân quê tôi Sóc Trăng đã bao mùa dầm mưa dài nắng. Đó, hát đi em, tặng bạn trai đi. Lúc mới yêu thật vui biết bao nhiêu, ngày tháng mới yêu đẹp ơi biết bao nhiêu. Em sợ ngày buông lại mang tình đi mất. Bây giờ thời gian đã hết rồi các bạn. Em có thể nói một câu gì đó với bạn gái đi em trai. Bấm nút. Câu đó nhanh nhất rồi anh. Đúc kết nhanh quá nha. Bấm nút ha. Tôi là suy nghĩ kỹ lại nha, chứ tôi là nghi ngờ giới tính ông này lắm đó nha. Nãy giờ tôi vẫn còn nghi đó. Điều gì sẽ xảy ra sau 3 tiếng đếm? Các bạn nhắm mắt lại, kiểm tra lại con tim của mình. Rất quan trọng các bạn nhé. Chuẩn bị. 1 2 3. Chúc mừng. Đó, nắm tay nhau đi, cái khúc này mới là đàn ông hay không nè. Nắm tay đi cưng. Xin phép nội, ba, mẹ, cô, gia đình nhà gái. Dạ con xin phép dạ nội, cô với gia đình nhà gái Cho cho con con được hẹn hò với em. Ông hôn là ta nói mình không có chuẩn men đó. Bài Tết ban đầu. phải xin nội chứ, em thì cho rồi mà xin nội mới được. Dạ nội cho con hôn bạn một cái. Một cái thôi nội. Đó Rồi, nội lần đầu rồi đó. Cái gì vậy? Không làm như hửi vậy. Hỏi coi tao gội đầu chưa hả? Dán cái mái tóc tao lên, hôn vô má đàng hoàng. Làm lại. Mình men Một. má đàng hoàng. Đó, dán nhẹ lên. Sao không hôn mà tôi bọt gì đâu á. Thấy sao? Kỳ kỳ. Kỳ ơi. Chết rồi. Sao kỳ? Không phải là kỳ. Đông ngại quá chưa hôn. Ngại hả? Nhưng có thấy hít vô hay có hít không hay là thở ra? Hết vô với anh. Hít vô hả? Thấy có cái gì Thơm. thơm hả? Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Tặng các bạn một bộ sản phẩm cốm trẻ hóa trị nám đẹp da Skin Food do công ty Hoàng ZN sản xuất và phân phối. Quà tặng của các bạn là một cặp gối cao su thiên nhiên Đồng Phú thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và một phiếu giảm giá 25% khi mua sản phẩm nệm Đồng Phú. Một chiếc Smart TV 40 inch trị giá 6.990.000 đồng, thương hiệu Akino tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc sẽ nằm trong ngôi nhà của các bạn nếu như các bạn tiến tới hôn nhân. Tặng cho hai bạn, mỗi bạn là một chiếc voucher giảm giá 50% khi mua máy lọc nước, máy làm mát Yakio ở tất cả các hệ thống Yakio trên toàn quốc. Và nếu như hai bạn tiến tới hôn nhân thì sẽ được nhận một máy lọc nước Yakio trị giá 8.690.000 đồng.
máy lọc nước Yakio sản xuất 100% tại Hàn Quốc, được nhập khẩu và phân phối bởi công ty trách nhiệm hữu hạn Yakio Việt Nam? Hết rồi anh. Hả? Hết rồi. Hết rồi hả? Hết rồi. Còn. Và đây con chó của bạn. Anh mới đem quà về nha anh. Có mà. Rồi đi về đi, nắm tay nhau đi về Đây. đi. Rồi gắn cái thằng nhỏ vô kìa. Có gắn. Cái thằng nhỏ nằm bên kia lăn lóc bên bển kìa, anh Linh đưa giùm. Anh gắn thằng nhỏ. Hình Đó. nộm. Trời, thằng nhỏ Không. mà để nằm vậy thôi. Rồi gắn vô đi Ok Trơn. bông nè, tự gắn vô đi. Thằng nhỏ. Hai đứa con. Thôi. Hai đứa này dễ thương ghê nha. Quận 7 Sóc Trăng ha không? Nhớ về Mỹ Tú nha cưng. Cầm nhớ cái này nha, tối để trên đầu gối ngủ nha. Méo méo tay bạn gái vô. Lấn con ta lọt sân khấu đi. Ưu điểm của em thì vui vẻ, hòa đồng, trong lúc nắng lúc mưa. Em cũng biết nấu ăn. Còn nhược điểm của em thì nhiều lắm. Mau quên, lười tắm đó chị. Được đó rồi. Nhiệt tình với bạn bè quá, do công việc cho nên cũng hay nhậu nhẹt. Buồn thì uống được lon, mà vui thì uống được khoảng thùng. Một thùng. Dạ. Như vậy chúng tôi đã thở phào nhẹ nhõm khi cặp đôi đầu tiên đã bấm nút quý vị. Chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai trong ngày hôm nay. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Rồi, mời em gái ngồi. Rồi, mời bạn trai giới thiệu về mình. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và tất cả quý vị khán giả đang coi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Em tên đầy đủ là Trịnh Tùng Hùng, năm nay 37 tuổi, quê ở Thái Bình ạ. Mình làm việc ở đâu Hùng? Dạ, em quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Mình làm gì Hùng? Em làm bên ngành dược ạ. Ngành dược, nhưng cụ thể là Hùng làm gì? Em phân phối dược. Phân phối. Dạ. Rồi, mời bạn gái. Dạ, em xin chào chị Quyền Linh. Chị Quy Linh chào cưng. Em xin lỗi. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường cùng toàn thể quý vị khán giả đang xem chương trình. Em tên là Tuyết Nga, năm nay em 27 tuổi, em đến từ Đắk Nông, hiện tại em sinh sống và làm việc tại Thủ Đức ạ. Rồi, em đang làm công việc gì? Em làm bên bất động sản chị. Mình làm Dạ. nhân viên bán hàng hay là sao? Dạ đúng rồi ạ. Rồi, điểm mạnh, điểm yếu của em là gì nè? Ưu điểm của em thì vui vẻ, hòa đồng, hay nói nhiều lắm, nói chung lúc nắng lúc mưa. Em cũng biết nấu ăn, cũng biết chia sẻ với lại quan tâm người khác đó chị. Còn nhược điểm của em thì nhiều lắm. Ví dụ như là em mau quên, rồi cũng có nhiều cái là em lười tắm đó chị. Được đó rồi. Lười tắm là sao? Dạ, tại vì có lần em đi nước ngoài á chị, 1 tháng nó lạnh quá, nguyên tháng đó em không tắm luôn. Đi nước ngoài 1 tháng không tắm. Bây giờ về Việt Nam em áp dụng giống vậy luôn. Dạ không chị, phải tắm chứ chị, tắm mỗi ngày. Có cái nào làm biến quá là không tắm luôn không? Rồi, gãi gãi là có rồi đúng không? Có xài dầu thơm không? Dạ không chị, cái đó em không có xài. Thôi, không có tắm đừng xài dầu thơm. Không tắm nhưng mà vẫn lau mình thay đồ chị, tại vì nó lạnh quá, chỉ cần cởi đồ ra thôi là muốn mặc vô lại. Nói chung là chỉ có lau mặt thôi cũng được. Với lại gội đầu nữa anh, tại vì mình gội đầu á để cho người ta biết là mình đừng gội dơ. Trời, cô này cô đọc chiêu ghê nha. Hay. Cô cũng đặc biệt đó cô. Bạn trai thì sao? Nghe người ta không tắm 1 tháng là im luôn rồi hả? Dạ, nói chung là cái đấy là do điều kiện khí hậu nó quá lạnh cho nên là bạn mới lười tắm thôi, chứ chắc ở Việt Nam thì bạn tháng chắc tắm được 40 lần. Em thì có cái khuyết điểm là do nhiệt tình với bạn bè quá, hay cũng do công việc cho nên cũng hay nhậu nhẹt. Buồn thì uống được lon, mà vui thì uống được khoảng thùng. 1 thùng. Dạ, đó là cái khuyết điểm lớn nhất của em, tại vì cũng hay nói chung là cũng tính cả lễ, cho nên là hay ví dụ như là đã về chơi gia đình rồi nhưng mà bạn bè kêu đi thì có kèo nào đó thì lại đi nhậu tiếp, cho nên là đó là cũng là cái nhược điểm. Nhưng nếu như mà có vợ con, có gia đình thì sao? Lúc đấy rất là có khả năng là em sẽ thay đổi dần dần, vì đó là cái khuyết điểm của em thì không thể nào mà làm ngay được. Hy vọng rằng có gia đình chúng ta sẽ bớt cái đó lại, chứ cái đó là khuyết điểm lớn đấy. Nghe khuyết điểm của bạn trai em thấy sao? Dạ chị, cho em hỏi bạn trai. Em hỏi đi, em hỏi đi. Anh ơi, anh có hút thuốc không? Từ nhỏ đến giờ thì anh rất là ghét hút thuốc. Anh cho em hỏi là anh bình thường thí dụ như anh đi nhậu vậy về anh có lầy không anh? Nếu mà uống khoảng lon thì về bình thường, nhưng mà uống tới lon thứ 24 thì chắc là lúc đấy cũng chả biết nữa. Không hơi phê phê thì nó tính cách lúc đấy không phải là người, không phải là cái tính bản thân của anh, mà lúc đấy là rượu nó anh không làm chủ được nữa. Rồi em làm gì? Mỗi lần nhậu xỉn về làm gì? Dạ, lên giường ngủ chị ơi.
Nhưng mà có khi nào mình làm bậy điều gì đó không? Dạ cái đấy thì em cam đoan với anh là chưa khi nào xảy Có ra. cái nào nhậu xỉn rồi gặp con gái người ta là bóc hốt không? Dạ không chị ơi, nếu mà bóc hốt thì bây giờ đâu đang ngồi đây chị. Nói tóm lại là nhậu nhiều nó mất kiểm soát là hết sức là nguy hiểm. Rồi, em có mấy mối tình rồi? Em đã có gia đình rồi. Có gia đình Dạ. rồi. Em đã có một cháu năm nay được 12 tuổi thì đang sống với mẹ cháu và em chu cấp tiền. Mình lấy nhau được bao năm thì mình ly hôn? Vợ chồng em cưới nhau được 10 năm thì sau đó thì chúng em ly dị. Thì thực ra là tại cũng là do em cả, vì cái công việc của em là em đi hết tỉnh này tỉnh khác, thời gian nói chung là không dành được cho gia đình nhiều quá. Một tháng hồi trước nói chung tháng bình quân có tháng thì em đi tới 26 ngày, còn không về tháng bình quân phải đi 10 ngày. Bây giờ mình có đi công tác nhiều không em? Dạ 2 năm nay thì em cũng ở thành phố Hồ Chí Minh chứ còn em cũng hạn chế rồi. Rồi ok vậy tốt rồi. Mời em gái. Dạ em thì cũng đã ly hôn một lần rồi chị. Vậy hả? Dạ. Mình có cháu nào chưa em? Dạ hiện tại thì bé đang ở với ba và bé gái 4 tuổi. 4 tuổi. Mình quen bao lâu rồi, lý do sao chia tay? Em quen cũng được 1 năm á chị. Rồi bản thân em thì nói chung hai bên cái tôi nó lớn á chị. Nhưng mà chị thấy thường thì chia tay thì mà bé sợ với mẹ, tại sao em lại không nuôi con mà con ở với ba? Dạ thời gian đầu thì bé ở với mẹ và em lo cho bé tất cả, thì ba không có phụ cấp cái gì hết. Và sau đó thì em lúc đó là em không có cho bên gia đình bên đó tới lui với bên đây luôn. Rồi sau đó thì em suy nghĩ thoáng ra rồi em mới chủ động liên lạc với ba bé và cho bé học ở ngôi trường Sài Gòn này á, nó tốt hơn. Với lại ở đây thì không phải thuê nhà giống như em đang ở. Với lại công việc của em cũng khó lo cho bé được. Thì dù sao là đưa cho nội cho bé thì cũng an tâm hơn. Coi như là hai người này có vẻ lâm ly bi đát quá nha. Hy vọng ngày hôm nay các bạn sẽ hiểu nhau nhiều hơn và bạn sẽ có một bến đỗ cho nó bền vững luôn nha. Bỏ qua tất cả mọi thứ đó, bây giờ em muốn một người đàn ông như thế nào? Trước tiên là một người đàn ông là em thiên về tính cách anh. Tính cách như thế nào? Tính cách của anh nó phải chững chạc, điềm đạm, phải hiền một chút, rồi có công việc ổn định một chút là được rồi. Anh bên đây nãy giờ nói chuyện thì em cảm giác hiền không? Hơi nhút nhát. Hơi hiền chút ha. Công việc thì ổn định rồi đó. Một chút chúng ta sẽ trò chuyện xem cái việc nó như thế nào. Rồi, một cô gái rất là xinh đẹp, dễ thương nha em trai. Hy vọng rằng em sẽ chinh phục được cô gái ấy. Thủ tục là xong xuôi hết rồi ha. Dạ, có giấy chứng nhận độc thân luôn rồi ha. Dạ. Bây giờ nếu được thì bạn muốn khi nào tiến tới hôn nhân? 1 năm. 1 năm. Dạ. Để chị hỏi bên trai coi. 1 năm nữa thì mình thí dụ mình kết hôn nữa được không em? Dạ được chị. Chị chỉ có một lời khuyên là bớt nhậu lại thôi là được. Sức khỏe của mình nữa, an toàn cho mọi người. Cái điều gì em không thích nhất ở người phụ nữ? Nhưng mà người phụ nữ thì em chỉ không thích là cái tính mà hay càm ràm thôi, không có gì quan trọng lắm. Cũng và cái công việc của em đặc biệt là cũng hay đi tiếp khách với bạn bè. Em không phải lợi dụng cái vấn đề đấy, nhưng mà nếu mà có bạn bè kêu rủ đi nhậu hay gì thì cũng chia sẻ với chồng, cảm với chồng một xí là ok. Thông là thông một vài lần, thông vừa vừa nếu em biết đi biết về, chứ còn mà cứ em ở nhà đang dọn cơm vợ dọn lên ăn, bạn điện thoại lại cái em đi nhậu, gặp như chị 3 lần thôi là cho em đi luôn, chứ ở đó mà thông cảm gì. Ví dụ cuối tuần mình đi một lần, một tuần mình đi một lần, chứ còn nếu mà ngày nào em cũng dị nể bạn bè em đi như vậy là không có được. Dạ nói chung là chỉ vì đối tác công việc thôi, chứ còn cái chuyện đột xuất thôi. Ví dụ như là các bạn ở miền Bắc mà đi vô đây kêu là anh hay em bay vô đây có công việc thì cái đấy em phải đi thôi, chứ còn bạn bè xung quanh hàng ngày thì thôi mời họ tới nhà nhậu cũng được chị. Nói chung là cuối cùng là cũng phải nhậu. Thôi tôi nghỉ chơi. Bây giờ mình khảo sát ý kiến người thân đi. Bạn gái đi với ai? Dạ em đi với chị với lại những đồng nghiệp của em ạ. Cho gặp chị đi. Dạ em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường ở bên này và tất cả các khán giả đã có mặt trong trường quay ngày hôm nay ạ. Em xin tự giới thiệu, em là Yên, chị bạn thân với Nga 4 năm nay. Bé Nga ở bên này thì tính cách của nó rất là yếu đuối, tại vì bản thân một mình ở xuống dưới này ở chỉ có làm việc một mình thôi, nhiều khi là cũng hay buồn á. Ưu điểm của Nga là rất là vui vẻ, hòa đồng với bạn bè. Làm trong công ty thì làm Nga rất là hoạt bát. Nga có khuyết điểm là hay yếu đuối, tại vì bản thân Nga đã lỡ một lần đò cho nên là Nga không tự tin với bản thân mình lắm. Anh bên này thì chị thấy cũng vui vẻ, cũng chững chạc. Em cũng có một số góp ý như thế này. Tại vì bản thân phụ nữ khi lập gia đình rồi là người ta cần một bờ vai vững chắc để người ta tựa vào. Bản thân người ta đã rất yếu đuối, cho nên nếu mà làm trong công việc nào cũng vậy, những mối quan hệ là mình đều có cái sự giao lưu giữa bạn bè. Đàn ông họ
Họ bản lĩnh là điều tiết được cái ly rượu trong bàn nhậu, chứ không phải là mình nhiệt tình với bạn bè là mình là người tốt. Cho nên nếu khi hai người đã xác định đến được với nhau thì em chỉ cần sự thấu hiểu giữa hai người mà thôi, để đến được với nhau, sống dài lâu hơn. Dạ em xin hết ạ. Rồi, cảm ơn em. Bạn gái đang rất là xúc động ha. Không có gì hết em, tại vì cái chuyện mà đổ vỡ là cái chuyện hết sức bình thường. Tương lai còn rất đẹp ở phía trước. Mình phải tự tin lên em nha. Dạ, tự tin lên. Câu của em gái rất là hay đó nha. Mình phải tự điều tiết trong ly rượu của mình. Câu nói rất là hay. Hôm nay em trai đi với ai? Dạ em đi với cháu ruột với một em kết nghĩa. Xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường. Em xin tự giới thiệu em là tên là Trụ, là cháu của chú Hùng. Xét về mặt hình thức, hai người là có hoàn cảnh là rất là giống nhau. Chú về trách nhiệm thì rất là tốt, có trách nhiệm với gia đình. Nhận xét về bên nhà gái thì rất là tốt. Bản thân em thấy là hai bên rất là hợp. Nếu như đây là sân khấu của đám cưới thì có lẽ nhà trai là hơi lép vế một chút. Rồi, cảm ơn em. Bây giờ chúng ta mở rào cho hai bên gặp mặt rồi nói chuyện với nhau. Lần đầu tiên gặp mặt em thì anh có bó hoa nên tặng em. Dạ em cảm ơn anh. Em cũng có cuốn sách này tặng anh dù rằng là em chưa có đọc. Trong đó thì em có ghi một câu đó là cảm ơn đời mỗi sức mai thức dậy, ta có thêm ngày nữa để yêu thương. Được rồi, các bạn trò chuyện đi. Theo quan điểm của anh á, chúng ta đã có cháu rồi thì khi mà sau này mà lỡ có cưới nhau về á, em mang con em về á, anh có thấy bất tiện không? Đối với anh chuyện đấy thực sự là không quan trọng lắm. Thứ nhất là con của ai cũng vậy, và con đều là con người thì mình phải nên yêu thương quý hơn. Và đặc biệt là con của em thì chắc chắn là anh sẽ yêu quý hơn những đứa trẻ bình thường khác. Thì, em cũng hỏi một câu nữa là anh cần điều gì nhất ở người phụ nữ? Khi mà đã bị ly dị một lần rồi thì bây giờ mục đích cuối cùng là chúng ta sống để mà gọi là chăm sóc lẫn nhau về già. Tại vì anh cũng không bao giờ không phải là ít tuổi nữa rồi. Nếu mà sự mà anh đến được với em á thì cũng mong em hiểu cho anh là đôi khi có những cái cuộc hẹn của các bạn đồng nghiệp từ nơi xa họ tới thì cũng xin phép tuần đi 1 hoặc 2 lần đi nhậu. Còn nếu mà em có tranh thủ đi được thì càng vui. Đây là quay lại thì anh nói thẳng là hay nhậu chứ không phải là anh nhậu say xỉn không biết gì. Dạ. Em thì cái vấn đề nhậu đó thì cái đó là nói chung là quyền tự do của anh, với lại vì tính chất công việc của anh thì em thông cảm được, nhưng mà em chỉ sợ những cái lúc mà nhậu quá xong rồi lúc đó là mình không kiềm chế được bản thân của mình á, hoặc là xảy ra nhiều vấn đề mâu thuẫn á, cũng không hay. Dạ. Cảm nhận cái người đang nói chuyện với mình là người thế nào? Nếu mà để ánh mắt nó hơi ngại ngùng xí, nó không dám nhìn thẳng như... Tại sao không dám nhìn thẳng? Cứ nhìn thẳng đối phương đi để mình cảm nhận. Em sợ là 4 ánh mắt nhìn nhau thì nó lại sinh ra một cái gì đó, nên là cũng... Sinh ra cái gì? Chỉ có sinh ra tình yêu thôi. Dạ đúng rồi, em cái lời đó hơi khó nói, cũng hơi ngại. Không có gì ngại hết á. Em không thích điều gì em cứ nói, và thích gì cứ nói. Dạ nói chung là về bạn gái thì em cũng không có điều gì gọi là không thích. Nói chung là hoàn cảnh của bạn ấy thì cũng giống em. Em cảm giác có một chút gì rung động ở con tim mình chưa? Dạ nói thật là trước khi đến đây là em đã rung mất 7 phần rồi, còn giờ gặp bạn đấy là rung mất 3 phần nữa là coi anh chọn 10 anh. Hai bạn hãy đứng lên đi. Chúng ta thì không có gì để ngại ngùng hết cả. Nắm chặt tay nhau, nhìn thẳng vào mắt nhau ít phút để cảm nhận thật sự mình có rung động với đối phương hay không. Vốn dĩ từ trước giờ là em hát cũng không được, nhưng mà thôi thì vì em như là anh cũng có một cái gì đó nó xuất phát từ trong tim. Cũng rất mong là quý vị khán giả thì ráng bịt lỗ tai để nghe tôi hát ạ. Cứ nắm tay và hát cho gái nghe. Em mới suốt đêm thao thức vì em, vì lời dã từ lúc anh xa về, rằng mai đây anh lại đến, ước gì trọn cuộc đời là mình luôn luôn có đôi. Em xin hết ạ. Rồi trở về ghế cho hai bạn. Đặt tay vào nút bấm cho hai bạn.
Chúng ta không còn trẻ nữa để có thể còn quá nhiều thời gian và thời gian còn lại để chăm sóc nhau, để yêu thương nhau. Suy nghĩ thật kỹ và đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm và phải chịu trách nhiệm với cái quyết định của mình ngày hôm nay nhé. Có rất nhiều người đang theo dõi các bạn. 1 2 3. Hết thời gian. Xin mời hai bạn. Lý do tại sao em trai không bấm? Sự là em thấy bạn ấy rất là tốt với em, nhưng mà có khả năng là cái nhược điểm của em với bạn ấy, cái công việc nó khả năng là hơi không đáp ứng được cái Tại vì nếu như mà em nói như vậy á, là cái nhược điểm của em là cái chuyện nhậu nhẹt đúng không? Nếu mà bây giờ em không cố gắng để mà em khắc phục, em thay đổi thì không phải là cô gái này mà bất cứ cô gái nào em cũng không phù hợp với người ta hết. Nhưng mà em đã bật đèn xanh cho cô ấy ngay từ những giây phút ban đầu. Nhưng cuối cùng em lại là người lại tắt luôn đèn. Tại sao là như vậy? Không sao cả, đó là quyết định của bạn ấy. Có thể là trái tim bạn ấy chưa rung động, mình cũng không có thể nào mà mình cản được. Nhưng mà em gái thì phải mạnh mẽ hơn nhá. Tương lai còn rất là dài ở phía trước. Mình luôn luôn lạc quan và yêu đời và cố gắng làm việc, phấn đấu để mà chờ đón cái hạnh phúc đến với mình. Chắc chắn điều đó sẽ đến nha em nhé. Em cảm ơn chị. Phần quà dành cho mỗi bạn là phiếu mua hàng thời trang cao cấp từ hệ thống thương hiệu thời trang cấp Bộ TX trên toàn quốc. Đây là quà tặng một cặp gối cao su thiên nhiên Đồng Phú thuộc Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam. Quà tặng cho mỗi bạn là một bộ sản phẩm trẻ hóa trị nám đẹp da Skin Food do công ty Hoàng ZN sản xuất và phân phối, gửi tặng hai bạn. Mỗi bạn nhận được một voucher giảm giá 50% khi mua máy lọc nước, máy làm mát Yakio ở tất cả các hệ thống Yakio trên toàn quốc. Rất tiếc là một chiếc Smart TV Akino 40 inch trị giá 6.990.000 đồng vẫn chưa có chủ nhân. Tôi vẫn bất ngờ vì chàng trai không bấm nút. Thà đừng mở đèn rồi sau đó tắt đèn. Cái điều cầu mong cuối cùng là chúc cho họ sẽ sớm tìm được hạnh phúc cho riêng mình nhé. Và bây giờ là sẽ đến phần rất là đặc biệt của ngày hôm nay. Quý vị khán giả đang theo dõi tại chương trình cũng sẽ nhận được một phần quà. Đó chính là một chiếc TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ thương hiệu Akino. Nếu như các bạn có số thăm may mắn trùng khớp với số khăm mà anh Quyền Linh sẽ bóc ngay trên sân khấu, xin mời quý vị hãy lấy cái thăm của mình ra. Thôi ơi, số đẹp 77. Xin gửi tặng cho em gái. Đây là một chiếc TV Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ thương hiệu Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Chúc mừng vị khán giả may mắn nhất ngày hôm nay nha. Kính thưa quý vị khán giả xem truyền hình cũng có thể nhận được quà tặng là một chiếc Smart TV Akino 32 inch trị giá 4.690.000 đồng nếu như trả lời câu hỏi của chương trình thông qua fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò. Một lần nữa tôi xin thông báo là tôi có offline Bạn Muốn Hẹn Hò tại thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vào mỗi tuần nha quý vị, thứ Bảy và Chủ nhật. Nếu như ai chưa tìm được nửa yêu thương của mình thì hãy vào fanpage hoặc là địa chỉ đang chạy trên màn hình để chúng ta có thể gặp mặt vào một buổi offline của Bạn Muốn Hẹn Hò. Mời khán thính giả theo dõi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò phiên bản radio trên sóng VOH của Đài Tiếng Nói Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 9 giờ sáng thứ Hai và thứ Sáu hàng tuần trên tần số FM 99,9 MHz. Và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 15 giờ 20 Chủ nhật và 22 giờ 45 thứ Hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình thành phố Hồ Chí Minh. Quý vị cũng có thể theo dõi lại chương trình trên kênh YouTube MCB Media hoặc là cổng thông tin Love TV và đừng quên nhấn subscribe quý vị nha. Các Tường Quyền Linh xin chào và hẹn gặp lại. Một lần nữa cảm ơn nhãn hàng Max Hair viên uống mọc tóc ngăn ngừa rụng tóc đã tài trợ cho chương trình. Xin chào.
Muốn lấy chồng sớm không? Dạ muốn anh. Cái điểm mạnh nhất của em nấu ăn, nhưng mà em thích nấu thôi, không thích dọn. Ghét nhất cái tật xấu gì của người đàn ông? Em ghét con trai ba hoa, nói mà không có làm được. Ngoài công việc ra mà em rảnh á là em nói dữ dằn lắm, nói mà em đo luôn á là khoảng hơn 10.000 từ ngày. Mượn thơ của người khác em có thể đọc rất là nhiều. Chinh Phụ Ngâm em đọc được, Truyện Kiều Nguyễn Du em đọc được, thơ của Xuân Diệu em đọc được. Em muốn cái gì đó nó là một cái đặc trưng khác biệt. Bản lĩnh của một người đàn ông không phải mà đọc được thơ đâu em ạ. Đúng rồi. Anh có gì hơn hẳn đọc thơ. Về bản lĩnh, về kinh tế và chính trị em cứ yên tâm. Trời ơi, có chính trị ở đây nữa hả? Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 15 giờ 20 Chủ nhật trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.